Không chắc về số phận của người em gái. Một cậu bé đã đi vào limbo. Phát triển và phát hành bởi đội ngũ Playdead Studio và ra mắt vào 21 tháng 7 năm 2010. Không chữ, không hội thoại, không giải thích. Limbo ngay từ lúc bắt đầu đã đưa chúng ta vào một thế giới phẳng với hai tông màu đen và trắng. Với sự thông thái được hình thành sau hàng thập kỷ phá đảo các trò chơi, bạn sẽ dần hiểu ra rằng chúng ta đang điều khiển một cậu bé tỉnh dậy trong một khu rừng tối tăm. Không hề có bất kỳ thông tin nào về tên hay nhân dạng hoặc tại sao cậu là ở đây và làm sao cậu đến được đây. Sau một hồi tham quan thì chúng ta sẽ nhanh chóng nhận ra khu rừng này là một nơi nguy hiểm và nhiệm vụ chính lúc này là tìm đường thoát khỏi đây. Và trong quá trình đó, ta sẽ được gặp những sinh vật kỳ lạ và môi trường xung quanh sẽ thay đổi không ngừng. Nếu bạn là một người mới chơi Limbo lần đầu thì bạn sẽ tốn một khoảng thời gian trong Limbo chỉ để giải đố và chết. Và bạn sẽ chết rất nhiều lần cho đến khi giải được câu đố để mở đường đến câu đố tiếp theo. Một điều hiển nhiên là để có thể hoàn thành hết Limbo, bạn sẽ cần khá nhiều não. Và cuối game sẽ nhận thêm một kết thúc không thể nào mở hơn từ nhà phát triển. Và xin chào các bạn đã trở lại với phân tích game. Ở video này chúng ta sẽ cùng nhau phân tích cốt truyện của Limbo. Trước khi đi vào phân tích các thông tin có sẵn, mình sẽ phải đọc cho các bạn hướng dẫn sử dụng của video. Đây là một phần mới để nhắc cho các bạn biết rằng video này sẽ chứa những nội dung spoil. Và nếu bạn không hiểu spoil là gì, thì spoil là từ dùng để nói về hành vi tiết lộ nội dung của một sản phẩm giải trí và gây ảnh hưởng đến trải nghiệm của những người đã nhìn thấy nội dung spoil đối với sản phẩm đó. Và những người tạo các nội dung spoil sẽ được gọi là spoiler. Vậy có nghĩa phân tích game là một spoiler? Mình nghĩ câu trả lời là đúng, vì phân tích game thật sự là một spoiler. Và điều này sẽ dẫn đến dòng thứ hai trong hướng dẫn sử dụng. Đó là những ai chưa chơi hoặc lần đầu xem phân tích game thì hãy dừng ngay video này và nhìn xuống phía dưới. Click vào dấu like, đăng ký và chuông để có thể nhận được thông báo các video mới nhất từ phân tích game. Sau đó trở lại và theo dõi tiếp video. Chắc lúc này các bạn sẽ hỏi rằng chuyện gì vừa xảy ra. Thì đó chính là nội dung hướng dẫn sử dụng video của phân tích game. Và đừng chần chừ nữa, không có thời gian giải thích đâu. Chúng ta hãy cùng nhau trở lại với Limbo. Sau khi cố gắng tìm hiểu xung quanh trò chơi thì ta có khá ít thông tin. Tất cả được mô tả vỏn vẹn bằng một câu duy nhất của nhà phát triển, rằng cậu bé không chắc về số phận của người em gái và đã đi một mình vào Limbo. Tựa game này dường như không cho thêm bất kỳ thông tin nào khác. Điều này khiến ta phải định nghĩa từng dữ liệu trong dòng mô tả. Vậy thì trước tiên, Limbo là gì? Limbo, hay còn được gọi là thế giới bên kia, một khái niệm xuất hiện từ thời Trung Cổ nhưng chưa bao giờ được định hình rõ ràng trong bất kỳ tôn giáo nào. Trong thần học, Limbo đề cập đến một ranh giới giữa thiên đàng và địa ngục, là nơi mà linh hồn của những người mới chết sẽ đến và tại đó họ sẽ được phán xét tùy vào mức độ tội lỗi mà họ đã gây ra khi còn sống. Trong tác phẩm Thần Khúc của Dante Alighieri, Limbo không chỉ là nơi phán xét tội lỗi mà còn là nơi trú ngụ của những linh hồn vô thần. Những linh hồn này không bị đọa đầy bởi địa ngục nhưng cũng không nhận được niềm vui từ thiên đàng. Còn theo lý thuyết viễn tưởng của bộ phim Inception, Limbo giống như một ranh giới giữa giấc mơ và thế giới thật. Nói cách khác là một không gian mơ vô định. Mọi thứ trong không gian đó đều được tạo ra bởi người đang mơ và chỉ có thể thoát khỏi đó khi bản thân họ nhận thức được và tự sát để có thể tỉnh dậy hoàn toàn trong thế giới thật. Một người được xem là đang ở trong Limbo chỉ khi họ rơi vào trạng thái hôn mê sâu. Và đây là một lý thuyết rất hay, và khi đem lý thuyết này áp dụng vào câu chuyện của Limbo, nó sẽ tạo ra giả thuyết rằng cậu bé có một đứa em gái bị hôn mê và rơi vào Limbo. Cậu đã một mình bước vào Limbo để tìm em gái. Nhưng theo logic thì đây là một giả thuyết sai, vì bộ phim Inception ra mắt vào 8 tháng 7 năm 2010, còn Limbo được ra mắt vào 21 tháng 7 năm 2010. Đồng nghĩa với việc nếu Limbo dựa theo lý thuyết giấc mơ của Inception thì trò chơi phải được tạo ra trong vòng 13 ngày, và điều này là hoàn toàn không thể. Vì vậy chúng ta có thể bỏ qua ý nghĩa viễn tưởng của Limbo và bám theo nghĩa thần học. Trong dòng mô tả, chúng ta sẽ thấy cậu bé đã đi vào Limbo. Vậy là cậu bé này đã chủ động vào Limbo, và với chi tiết rằng chỉ có người chết mới vào được Limbo, thì ta có thể khẳng định rằng cậu bé đã tự sát, và tự sát trong tôn giáo là một tội lỗi rất nặng. Điều này cho ta thấy, khi chủ động bước vào Limbo, cậu bé đang mang tội lỗi, và toàn bộ quá trình chết và giải đố liên tục đều là những hình phạt mà cậu bé phải trải qua. Những sinh vật, đồ vật và môi trường trong Limbo đều dựa trên nỗi sợ của cậu bé, như là sợ bẫy gấu, sợ hầm trong, sợ bắt nạt, sợ cây đổ, sợ bị điều khiển, sợ không gian hẹp, sợ nước, sợ điện giật, sợ bóng tối, sợ súng, sợ cưa, sợ côn trùng và sợ độ cao. Và dựa vào chi tiết sợ súng, rất có khả năng cậu bé là người sống trong thời kỳ chiến tranh. Việc sợ cưa và sợ cây đổ cho mình nghĩ rằng gia đình cậu làm nghề thợ mộc,
Điều này cũng giải thích vì sao cậu và em gái lại sở hữu một căn nhà gỗ trên cây. Chúng ta sẽ thắc mắc vì sao cậu bé lại biết được tìm đến người em gái. Vì nếu để ý kỹ cậu bé, chúng ta sẽ thấy đặc điểm đặc biệt giữa cậu bé với những đứa trẻ khác. Đó chính là đôi mắt phát sáng. Và tại sao đôi mắt lại phát sáng? Thì trong poster của Limbo, chúng ta sẽ thấy cậu bé đi về hướng có ánh sáng. Và dường như nơi nào có người em gái, thì nơi đó chúng ta sẽ thấy ánh sáng rực rỡ. Hình ảnh ánh sáng còn mang ý nghĩa là có mục đích. Nó cho ta hiểu rằng cậu bé sẽ vượt qua mọi cạm bẫy chỉ để đến được nơi có ánh sáng, vì cậu biết rằng em gái mình đang ở đó. Còn một chi tiết nữa là ngay từ đầu game, ta sẽ tự hiểu được rằng để hoàn thành trò chơi, chúng ta phải đi về phía bên phải. Trong tiếng Anh, bên phải được gọi là right, và right thing, right way, nghĩa là điều đúng và là con đường đúng. Điều này chứng tỏ cậu bé ngay từ đầu đã biết rằng mình đang đi đúng hướng. Trở lại với dòng mô tả, cậu bé vào Limbo vì lý do không chắc về số phận của người em gái. Và vì cậu bé bước vào Limbo để tìm em gái, nên mình khẳng định là người em gái đã chết. Còn sự không chắc chắn ở đây thì có lẽ cậu bé biết rằng em mình đã chết, nhưng băn khoăn không biết liệu em gái có được lên thiên đàng hay không. Các manh mối này cho ta thêm thông tin rằng người em gái chết trước, sau đó cậu bé tự sát và chết sau. Bây giờ hãy tìm hiểu về nguyên nhân gây ra cái chết của người em gái. Trong toàn bộ trò chơi, cảnh duy nhất chứa nhiều thông tin về người em gái chính là phần menu đầu tiên. Nếu đã chơi game rồi thì các bạn sẽ dễ dàng nhận ra khung cảnh trong mở đầu cũng chính là khung cảnh lúc kết thúc của trò chơi, nhưng nó khác đi khá nhiều. Các bạn sẽ thấy ở đây, đất và cỏ có dấu hiệu xáo trộn. Nhìn kỹ sẽ thấy hai bầy ruồi đang bay xung quanh. Căn nhà gỗ thì đổ nát, còn cầu thang thì bị đứt một đoạn bên dưới. Trên cành cây thì xuất hiện một vài rong rêu, và đem hai tấm hình vào Photoshop để đối xứng thì mình khá chắc chắn rằng vị trí của hai bầy ruồi hoàn toàn trùng với vị trí của cậu bé và người em gái trong ending. Tất cả những thông tin trên cho mình giả thuyết rằng bối cảnh câu chuyện nằm trong thời kỳ chiến tranh. Người em gái khi đang chơi dưới căn nhà gỗ thì đã bị dính một trái bom của quân địch và chết. Cậu bé sau khi biết điều đó liền tự sát để chết cùng em mình, dẫn đến toàn bộ quá trình tìm kiếm người em gái trong Limbo. Và hành trình này là mình cảm thấy đây còn là sự dần trưởng thành của cậu bé. Chúng ta thấy cậu bé trải qua rất nhiều cạm bẫy và thất bại, từ đó càng trở nên mạnh mẽ và thông minh. Cậu đã chấp nhận nỗi sợ và biến nó thành sức mạnh để vượt qua những nỗi sợ khác. Ngay từ đầu, trò chơi đã đẩy cậu bé vào vô số hiểm nguy, nhưng cậu vẫn không dừng lại, và với đôi mắt luôn hướng về ánh sáng, cậu biết đây sẽ là một hành trình có giá trị. Có thể bạn sẽ hỏi rằng khi cậu bé gặp được em gái mình, đó là thật hay là ảo giác? Chúng ta không thể trả lời câu hỏi này, vì bạn cũng biết rằng cậu bé đang ở Limbo. Đây là nơi ranh giới của các định nghĩa và vạn vật. Có lẽ việc cậu bé gặp được em gái là thật, nhưng nếu như nó chỉ là ảo giác, thì mình chắc một điều, với mục đích và sự quyết tâm, cậu sẽ không bao giờ bỏ cuộc. Và trên hết là luôn dốc hết sức để đôi chân của mình luôn đi về hướng mà cậu cho là đúng. Và đó là giả thuyết của phân tích game cho cốt truyện của tựa game Limbo. Nếu có gì không hợp lý hoặc sai sót, các bạn hãy comment ngay phía dưới nha. Và hãy nhớ những gì mình nói trong video chỉ là giả thuyết thôi. Đừng quên để lại một like, share và theo dõi phân tích game. Mình là Zino và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video sau nha.